Năm móng là chỉ có Việt Nam và Trung Quốc rồi. Năm móng thể hiện cho hoàng đế. Còn chư hầu chỉ được 4 móng. Việt Nam ý là mình ngang hàng với Trung Hoa. Không dám làm. Ông vua đi ông nhà ông đeo vớt nè. Sao? Một gì nè trai. 팀이라고 해서 프랑스가 이제 패하고 프랑스로 돌아갈 때 프랑스 따라가 사서 망명을 합니다. 프랑스. Không, đánh giá cái tem giống hồi xưa đi mua đồ gì dán rồi á, 8.000 đô rồi. Hỏi gì chơi? Cái cảm chi? Tự nhiên anh chứ đấy chị.
Phường sáng cũng được mày, đẹp là được mày, nghệ thuật là được mày.
với có tí. Sao lại thôi?